Hello everyone, welcome to I Learn Smart Words Grade 6. Today we will study Unit 10, Cities Around the World, and the review lesson. Let's get your student book, page 104 and 105 ready for the lesson today. For the review lessons, we will review landmarks in cities around the world and features of cities around the world. First of all, let's move to listening. Ở trong phần nghe này, các con sẽ nghe các câu hỏi từ 1 cho đến 5. Mỗi một câu chúng ta sẽ được nghe 2 lần. Các con sẽ nghe lần số 1 và lần số 2 thì thầy sẽ cùng nghe và sửa với các con luôn. Let's listen. Unit 10. Review. Track 72. Listening. You will hear 5 short conversations. You will hear each conversation twice. There is one question for each conversation. For each question, choose the correct answer, A, B, or C. Here is an example. Which city is more crowded? Chúng ta có câu số 1 làm ví dụ. Câu hỏi là Which city is more crowded? Chúng ta có Jakarta, Penang, and Bangkok. So you listen for the name and which city is more crowded. Do you want to go to Penang or Jakarta? Penang. Jakarta is more crowded than Penang. What can we do in Penang? We could go shopping, go hiking, or visit the old town. Okay, that sounds fun. Let's go to Penang. The answer is Jakarta. So there's a tick in box A. Now we are ready to start. Look at question 1. Okay, now look at question 1. What will Susie do if it rains? Các con phải nghe và để ý câu hỏi là của mình. What will Susie do if it rains? And we have 3 choices right here. A, maybe visit a palace. B, maybe having some tea. And C, it looks like going to the bookstore or something. Right? Now listen carefully. 1. What will Susie do if it rains? Susie, what are you going to do for your vacation? I'm gonna visit the summer palace. What will you do if it rains? If it rains, I'll go to a tea house, have some tea, and read a book. Now, listen again. What do you choose? A, visit a palace. B, have some tea. Or C, what's your answer? B is the correct answer. Now listen and check. Susie, what are you going to do for your vacation? I'm gonna visit the summer palace. What will you do if it rains? If it rains, I'll go to a tea house, have some tea, and read a book. So the answer is, if it rains, I will go to a tea house, have some tea, and read a book. So the right answer gonna be B is the correct answer. Right. Number 2, which city is cheaper? So you have Singapore, Shanghai, and Osaka. Listen. Which city is cheaper? Where do you want to go, Charlotte? Which city is hotter, Singapore or Shanghai? Singapore is hotter than Shanghai. Which city is cheaper? Shanghai is cheaper than Singapore. It's even cheaper than Osaka. Let's go to Shanghai. Okay. What do you choose? Singapore, Shanghai, or Osaka? And the right answer is B again, Shanghai. Let's listen again and check. Which city is cheaper? Where do you want to go, Charlotte? Which city is hotter, Singapore or Shanghai? Singapore is hotter than Shanghai. Which city is cheaper? Shanghai is cheaper than Singapore. It's even cheaper than Osaka. Let's go to Shanghai. Okay. So you will hear the boy say, Singapore is hotter than Shanghai, but Shanghai is cheaper than Singapore and even cheaper than Osaka. So the correct answer is Shanghai is cheaper than Singapore and Osaka. Number 3, where will you visit? So you have A is a cathedral, B maybe a palace, and C a bridge. So you will listen and choose the right place. 3.
Where will Gil visit? Jack, do you know about Salisbury? Yeah, it's famous for its cathedral. It has 2 museums as well. I'm only there for a couple of hours. Well, you should go to the cathedral then. Okay. Now, listen again. Oh, what did you choose? What did you hear? Did you hear bridge? No, right? Do they talk about palace? No, right? In the audio, you heard like cathedral and museum. And finally, they say you should visit the cathedral. So the right answer gonna be A. Listen and check. Jack, do you know about Salisbury? Yeah, it's famous for its cathedral. It has 2 museums as well. I'm only there for a couple of hours. Well, you should go to the cathedral then. Okay. You should go to the 4. What will Emma You should go to the cathedral then. You should go to the cathedral then. So the right answer gonna be A. Number 4. What will Emma do if she can't get a ticket? So you have A. Aquarium, B. Amusement park, and C. maybe the zoo because you have the animals right here, right? Now let's listen. 4. What will Emma do if she can't get a ticket? What are you gonna do for your vacation, Emma? I'm going to go to an amusement park, but it might be very crowded. What will you do if you can't get a ticket? If I can't get in, I think I'll go to the nearby zoo. What do you choose? Aquarium, A. Amusement park, B. or the zoo? Okay, the right answer is C. Let's listen and check. What are you gonna do for your vacation, Emma? I'm going to go to an amusement park, but it might be very crowded. What will you do if you can't get a ticket? If I can't get in, I think I'll go to the nearby zoo. So she said, if I can't get in, I might go to the nearby zoo. So that's the reason why we choose C, the zoo. Number 5. In this question, you have to find out which cities has more big buildings. So you have Kyoto, Tokyo, or Beijing. Let's listen and find out. Which city has more big buildings? Which city is more modern, Kyoto or Beijing? I think Beijing is more modern than Kyoto. Why? Beijing has more big buildings than Kyoto. Kyoto has lots of old houses and temples. What do you choose? Let's check. C is the correct answer, Beijing. Let's listen and find out. Which city is more modern, Kyoto or Beijing? I think Beijing is more modern than Kyoto. Why? Beijing has more big buildings than Kyoto. So he said Beijing has more big buildings than Kyoto. So the right answer gonna be C. Now, how many correct answers do you have? If you have 3 correct answers, don't worry, try more and you can get better. Ở nhà các con có thể nghe lại để mình có thể làm cho tốt hơn phần listening này. Now, let's move on. Chúng ta có phần tiếp theo, reading. Ở trong bài đọc này, các con sẽ phải chọn một từ phù hợp để chúng ta điền vào email. Và chúng ta không có từ sẵn, các con phải tự nghĩ ra từ. Chúng ta sẽ làm thử câu đầu tiên ha. Mình có thanks thì đi với giới từ gì ạ? Thanks to, or thanks you, or thanks for. Mình có phần tiếp theo nó là your email. Cho nên chỗ này mình phải chọn giới từ là for. Thanks for your email. I miss you a lot. Thầy mời các con cùng đọc cái email này. Chúng ta sẽ phân tích với thầy và sau đó các con sẽ tự điền từ nhé. Yesterday, my parents took me, my sister. Và chỗ này các con nghĩ mình nên điền chữ gì đấy ha? Took me but my sister. Took me for my sister. Took me and my sister. Chữ nào mình nghe phù hợp hơn ha? Các con sẽ tự suy nghĩ nha. For a drive around Carson City. It's smaller and more peaceful. Mình có San Francisco. Ở đây mình đang có sự so sánh. More blah blah blah. Vậy thì thường mình sẽ nghe more đi với chữ gì ha? More than, right? It's also hotter
And there are spaces. There are off spaces for outdoor activities here. Vậy mình sẽ có chữ gì mà đi với chữ off ha? Các con nhìn vào câu số 4. Tomorrow, my first day at the new school. Vậy câu này chưa có động từ. Chúng ta có thể chọn động từ gì nhỉ? My tomorrow are, tomorrow is, tomorrow was, tomorrow were. Let's think. And finally, I'm so nervous. I will write you soon after the first day of school. I will write to you, I will write for you, I will write blah blah blah. Ok. Rồi, các con hãy dừng video này và sẽ làm cái phần này trong vòng 3 phút. Sau đó chúng ta sẽ cùng kiểm tra. Time is over. Let's check. Number 1. What's your answer? And. Very good. So you have number 1. My parents took me and my sister. Right. Number 2. What's your answer? Than. That's right. You have more and than. So number 3. What do you choose? You may have a lot of or lots of. Right. Maybe. Right. The correct answer is lots of. There are lots of spaces for outdoor activities. Number 4, tomorrow is, was, are, or there. Is, right? And number 5, I will write to you, for you, about you. What do you choose? What's your answer? To you, right? I will write to you again after the first day of school. Very good. How many correct answers do you have? If you have less than 3 correct answers, try more. Thầy mời các con cùng qua một bài tập tiếp theo. Và trước khi chúng ta qua bài tập tiếp theo, các con hãy nghe lại các từ vựng mà chúng ta đã được học ở trong unit này để cùng ôn lại từ vựng nhé. Let's listen and repeat. Statue. Statue. Museum. Museum. Palace. Palace. Tower. Tower. Opera house. Opera house. Cathedral. Cathedral. Bridge. Bridge. Park. Park. Let's review a few more vocabulary in this unit. Listen and repeat. 1. Clean. Clean. 2. Populated. Populated. 3. Cheap. Cheap. 4. Temperature. Temperature. 5. Expensive. Expensive. 6. Polluted. Polluted. Very good. Now let's do this exercise. Ở trong phần bài tập này, các con sẽ sử dụng các từ vựng mà con vừa được nghe và chúng ta sẽ điền vào các câu ở đây. Thầy sẽ cho các con 2 phút để các con làm bài tập này. Các con có thể dừng cái video ở đây và các con sẽ làm bài tập này trong vòng 2 phút. Sau đó sẽ quay lại để cùng kiểm tra với thầy. Now, time's over. Let's check. Number 1. An opera house is a place to watch musical performances, and the one in Sydney is very famous. Number 2. What's your answer? Mình có chữ P đầu tiên. Right. Kings and queens often live in a palace. Very good. Number 3. A and you have B helps people travel over the rivers. So a bridge. Number 4. There are too many people and it's very, mình có chữ C gợi ý. Too many people, so it's very crowded. That's right. Number 5. The park in my town is very, and you have P. Chỗ này mình chưa có gợi ý gì hết ha. Có thể là populated or polluted. And there are only a few people. Wow, mình có gợi ý phía sau đây. There are only a few people, so and quiet. So what's the right adjective? Peaceful. Number 6. The average. Mình có nhiệt độ ở đây. 27.5 degrees Celsius. So this one gonna be temperature. That's right. And number 7. There's no trash on the streets in Singapore. No stress on the street in Singapore. Mình có chữ C gợi ý. So you see, Singapore is famous for being clean. Very good. So the right answer gonna be clean. That's good. Now, let's move to another exercise. Unscramble the sentences. Ở trong bài tập này, các con sẽ nhìn các từ gợi ý ở đây và sau đó con sẽ viết lại thành một câu hoàn chỉnh.
Các con có thể dừng video và làm cái bài tập này trong vòng 3 phút. Sau đó thầy sẽ quay lại để cùng sửa với các con. Time's over. Let's check your answer. Okay, chúng ta cùng kiểm tra đáp án nha. Câu số 2, đáp án của các con là gì? This article says Singapore is the most expensive city in the world. Number 3. New York, Mexico City. Đây là một câu so sánh ha. So you have the right answer is New York has more museums than Mexico City. Number 4. January in blah blah blah. Thì mình sẽ thấy có từ viết hoa là January and từ Paris có dấu chấm. Thì mình sẽ chọn cái từ nào là đầu tiên ha. January là từ đầu câu đúng không? So January in Đà Nẵng is hotter than in Paris. Right. Number 5. Các con sẽ chọn từ nào là từ đầu tiên nào? Honolulu, right? Đây là từ đầu tiên và từ cuối cùng là USA sẽ có dấu chấm ở đây. Và đây là một câu so sánh nữa. Right. The right answer gonna be Honolulu is the cleanest city in the USA. Number 6. Câu số 6. Các con sẽ viết từ nào là từ đầu tiên nào? Có thể là Hà Nội, có thể là I, có thể là Phú Quốc. Phú Quốc chắc chắn đứng ở cuối câu rồi ha, có dấu chấm. Vậy đây mình sẽ còn 2 chữ thôi, Hà Nội và chữ I. Thì chữ I sẽ đứng ở đầu câu đi với động từ think. So I think Hanoi, right? I think Hanoi is more crowded than Phú Quốc. Number 7. Các con tìm dùm thầy từ viết hoa nè. Mình sẽ có từ Los Angeles, right? I and Berlin. Berlin thì chắc chắn đứng cuối câu rồi vì có dấu chấm. Và mình sẽ có từ I đứng ở đầu câu. Và câu này sẽ giống như câu số 6 đúng không? I think, right? So the right answer gonna be I think Los Angeles is more modern than Berlin, right? Các con hãy sửa đáp án xuống vào trong vở của mình. Hoặc là các con có thể chụp màn hình lại và mình sẽ sửa đáp án sau. Thầy mời các con cùng qua một bài tập cuối cùng của bài review hôm nay. Ở trong phần bài tập này các con sẽ chọn ra từ có phát âm khác với lại 3 từ còn lại. Các con có thể dừng video đây thì chúng ta sẽ làm cái bài tập này trong vòng 2 phút. Sau đó thầy sẽ cùng kiểm tra với các con. Let's check for number 2. Although, there, tooth. Mình thấy là although là âm the, there, the, tooth. Vậy thì đáp án sẽ là C, đúng không? Mình không cần đọc tới câu D luôn. Number 2. Theater, third, month, then. Vậy câu này mình thấy là theater, third, 3 từ này đều đọc bằng âm và chữ cuối cùng then. Mình sẽ chọn đáp án là D. Number 4. Those, three, fifth. Mình thấy mình đọc hai cái từ này đọc giống nhau rồi là và vậy thì chữ này sẽ là those. A là đáp án. Right. Number 5. Brother, clothes, both, than. Mình thấy hai cái chữ đầu tiên đọc là âm the, brother and clothes. Cho nên mình sẽ chọn chữ C, both là âm. Number 6. Bath, breath. Mình thấy hai âm này đọc là âm th rồi đúng không? Âm này là teeth, cũng đọc là th. Vậy thì chữ cuối cùng là D, chắc chắn sẽ là đọc khác. Breath. You did very good job today. Let's move to workbook. Thầy mời các con lấy sách bài tập trang 71. Chúng ta sẽ cùng làm bài tập ở trong trang 71 của bài review. Let's have a look at the homework. Chúng ta cùng nhìn vào bài tập đầu tiên, listening. Ở bài tập này các con sẽ được nghe 2 lần. Và các con sẽ nghe 1 lần và lần thứ 2 thì thầy sẽ sửa luôn. Chúng ta cùng phân tích câu hỏi để chúng ta sẽ nghe dễ hơn nhé. Các con nhìn cho câu số 1. The Royal Crescent and Botany. Mình sẽ có danh từ ở đây, danh từ ở đây. Về chỗ này sẽ là một cái danh từ gì đó mà các từ vựng hôm nay các con đã học. Câu số 2, mình có years old. Về chỗ này chắc chắn là một con số rồi. Ví dụ như là 10 years old, 100 years old, 200 years old, 8,000 years old. Right. Number 3, Alexandra. Và chỗ này mình có another place to visit. Vậy đây sẽ là một nơi nào đó. Number 4, price of the park. Right. Cái giá. Về chỗ này chúng ta sẽ nghe một con số về tiền. Ký hiệu này là pound. So you have 2 pounds, 3 pounds, or 0, or free. Number 5, things to do in Bath. So you have shopping. Và chỗ này mình sẽ nghe một động từ thêm in ở đây. Shopping or something else and then exploring. Okay. Let's listen and find the answer. Listening. You will hear a man talking about a famous English city. Listen and fill in the blanks.
You will hear the information twice. If you are going to go to England this summer, you should visit Bath. It is a very old city in the southwest of England. It has many famous landmarks, like the Royal Crescent and Pulteney Bridge. You should visit the Roman baths. They are 2,000 years old. You should also visit Alexandra Park. It is free to enter and has great views of the city. Food in Bath is expensive. Eating a sandwich in a park is cheaper than going to a restaurant. If you want to shop, eat, or just explore, Bath is a great place for all the family. Now listen again and check. Number 1, what is your answer? Bridge. Now, listen and find out. If you are going to go to England this summer, you should visit Bath. It is a very old city in the southwest of England. It has many famous landmarks, like the Royal Crescent and Pulteney Bridge. And Pulteney Bridge. So the right answer for number 1 will be bridge. Number 2, how many years old? 2,000. Very good. Listen. You should visit the Roman baths. They are 2,000 years old. They're 2,000 years old. And number 3, Alexandra Museum or Alexandra Park. Right, the right answer will be park. Listen. You should also visit Alexandra Park. You should also visit Alexander Park. And number 4, how much? Free. That's right. It is free to enter and has great... It is free to enter, right? Next one. Food in Bath is expensive. Eating a sandwich in a park is cheaper than going to a restaurant. If you want to shop, eat, or just explore. If you want to shop, eat, or just explore, so the right answer will be eating right here, okay? Now let's write down the answer. You have number 1, what is it? Bridge. Number 2, 2,000 years old. Number 3, park. And number 4, 0. And number 5, eating. That's right. Let's move to another exercise. Reading. Trước tiên thầy sẽ giúp các con hiểu câu hỏi và hướng dẫn các con cách làm. Sau đó các con sẽ làm và thầy quay lại sửa cho con sau 5 phút. Chúng ta cùng tìm hiểu câu hỏi số 1. Who will look at wild animals? Vậy chúng ta sẽ có thông tin là look at wild animals. Các con sẽ đọc đáp án của các con sẽ đọc từng đoạn A, B or C. Đoạn nào có wild animals thì các con sẽ chọn cái đáp án ở đây. Câu số 2. Who may see some famous paintings? Mình sẽ thấy famous painting ở đâu ha? Có thể là ở museum. Vậy các con sẽ tìm trong 3 cái đoạn văn này. Thì đoạn văn nào mà có thông tin về museum thì các con sẽ chọn paintings, right? Number 3, who may go shopping? Go shopping thì mình đi đâu? Supermarket, the mall, right? Các con sẽ tìm ở trên 3 đoạn văn này. Đoạn văn nào có thông tin có thể đi shopping được thì mình sẽ chọn đoạn văn đó. A, B or C. Number 4, who is going to travel to another city? Ai sẽ đến một cái thành phố khác? Mình có động từ là travel and another city. Okay. Now you can stop the video here for 5 minutes and then we'll come back and check it for you. Finish. Now, let's check the answer. Nào chúng ta cùng sửa bài này. Các con sẽ nhìn ở trên cái đoạn văn này, chúng ta sẽ đọc cái đoạn văn A và các con sẽ chọn cùng một lượt xuống 4 câu này xem câu nào là đoạn văn A. I'm on a vacation in the south of France. Tomorrow, my family are driving to the city of Niles. Vậy kia là mình có thông tin là đến một thành phố khác. Vậy câu nào mình có đến thành phố khác nào? Ok, number 4. Vậy câu số 4 các con sẽ chọn đáp án là A. Các con đọc tiếp nha. The weather is good. We will walk up a big hill called Mont Baron. If it rains, we will go look at the art show in the Mastin's Museum. Nếu trời mưa sẽ đi vào museum. Vậy mình có cái đoạn nào ở đây để đi xem vào museum? Right. Number 2. Okay, so number 2 they will see famous paintings. Vậy các con sẽ chọn đáp án là A luôn. Vậy câu số 4 mình cũng chọn là A và câu số 2 mình cũng chọn là A. Mình đọc qua đoạn số 2. My family and I are going to Singapore for the weekend. If it is sunny, we will visit Singapore Zoo on Saturday. Mình có Singapore Zoo. Hồi nãy mình có câu số 1.
Look at wild animals. Vậy chỗ này mình sẽ chọn đáp án là B. Mình đọc tiếp nè. After that we will visit blah blah blah. It is a peaceful place to walk and look at the old buildings and statues. If we have time on we will go to the mall, right? Go to the mall. What for? Shopping. Vậy mình có câu số 3. Mình chọn đáp án là B luôn. Vậy các con không cần đọc đoạn C nữa. Mình đọc đoạn A và B thôi là mình đã chọn được hết đáp án rồi. Vậy thì cùng kiểm tra lại đáp án với các con nha. Câu số 1 là gì nào? Right. B. Right. Câu số 1 là đoạn B. Câu số 2 A. Câu số 3 B. Và câu số 4 A. Vậy trong 4 câu hỏi này không có câu nào của đoạn C hết. Okay, you did a very good job today. We finished Ireland Smart World. We finished Unit 10. And we also finished Ireland Smart World Grade 6. I hope you will be ready for Ireland Smart World 7. Thank you and see you next time. Goodbye.